Một buổi là mình bán là đến chiều tối là bao nhiêu ký bột hả? Làm ra được bao nhiêu cái bánh này hả? Một bình thường khoảng 16 kg, khoảng 800 cái bánh. 800 cái. Hàng ngày coi như bán tầm đó đúng không? Có ngày Xin chào cả nhà, Gia Phú Dầm Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với TM Food Travel. Xin phép mọi người nha. Rồi, như đã hứa thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món bánh cống, hay gọi là bánh cống, một cái đặc sản của Sóc Trăng. Nhưng mà coi như là thời gian dài thì coi như cái món này bây giờ đã quá quen thuộc với mọi người, nó đã trải dài khắp miền Tây luôn. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến địa chỉ là số 10 Lô A, Lý Chiêu Hoàng, phường 10, quận 6. Chúng ta có thể đi đường Nguyễn Văn Luôn ngay vòng xoay Phú Lâm á, mà mình quẹo vô đi hết đường Nguyễn Văn Luôn sẽ tới được cái đường này. Đây, bánh cống Sa Đéc bán từ 11 giờ rưỡi trưa cho tới 8 giờ tối, sẽ nghỉ 2 ngày, đó là ngày 15 và ngày mùng 1, đó là ngày chay. Mọi người có thể đặt mua trực tiếp qua số điện thoại này nha, tại vì không có bán qua app. Đó, ship thì chúng ta tự tính. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà. Bây giờ chúng ta khám phá khu rừng. Đặc trưng ở đây là có rau rừng. Trưa hôm nay mát trời, chúng ta sẽ cùng đi ăn xài cá nại của mảnh đất Dù Kê nha mọi người. Nghe là lạ vậy chứ, thủng thẳng nói rõ chút thành ra món bánh cống Sóc Trăng của quán Hai Chị Em ở địa chỉ 10A Lý Chiêu Hoàng, quận 6. Món bánh quê này khá là phổ biến ở các tỉnh miền Tây như Cần Thơ, Kiên Giang hay Đồng Tháp và Sóc Trăng. Miệt nào thì có cách thức và khẩu vị riêng của miệt đó. Bánh cống ở đây có giá 16.000 một cái, đầy ụ nhân, được chiên ngay khi khách kêu nên nóng giòn và thơm nức mũi. Vỏ bánh được chiên rất khéo léo nên vừa giòn, xốp, không cứng và cũng không bở. Chiên ngập dầu nhưng không bị béo gắt. Còn phần nhân thì ôi thôi, rất nhiều thứ để kể. Nào là đậu xanh nguyên vỏ bùi bùi, khoai môn sấy khô thơm thơm ngậy ngậy, rất hợp rơ với tôm tươi nguyên vỏ và thịt heo xay được tẩm ướp rất vừa dặn. Đơn giản cuốn một phần bánh cống đã cắt nhỏ với dăm 3 lá rau rừng, rồi chấm với chén nước mắm tỏi ớt được pha chế rất đúng điệu. Một tí chua, một tí cay và hài hòa ngọt mặn. Với đĩa rau thì xanh mướt, phải hơn chừng chục loại. Nào là xà lách, tí tô, giáp cá, quế dị, sao nhái, lá lớp, đọt mọt, bí bái. Những thứ rau vừa chua vừa chát lại hăng nồng này, ngộ thay, nó hợp lạ lùng với món bánh cống. Ăn kèm với nhau vừa kích thích khẩu vị, vừa gia giảm độ cay nồng hay béo bùi, tạo nên hương vị thật đặc biệt. Đã ăn một miếng rồi lại muốn ăn thêm không ngưng được. Không biết món bánh cống chốn thị thành này có sánh bằng món bánh gốc Chân Phương hay không, nhưng nó ngon, giá cả lại hợp lý. Ăn trong mùa này để người Sài Gòn bớt chồn chân và cho những người con xa xứ được thỏa cái sự thèm quê. Trời ơi cả nhà ơi, cả nhà nhìn thấy không, xanh mướt luôn, quá trời rau luôn. Làm bữa quay đồ chay là cũng may mắn là mấy em nói là cái bữa ngày hôm nay là rau về rất là nhiều. Bây giờ không biết là rau nào hết. Chắc là nhờ em ra giới thiệu anh với. Dạ, chào anh. Đây người cũ. Bữa bán cơm chay, bữa nay là bán bánh cống, bữa nay là ngày 16 đúng không? Đó là mẹ bán cơm chay, tụi em bán đây. Đây là tí tô rồi nè. Rau thơm. Rau thơm là rau này. Rau thơm. Dạ đúng rồi, đây là rau thơm. Rồi. Đây là tí tô. Đây là rau cốc. Rau cốc. Cái nào rừng nha, cái nào rau rừng thì em cho anh biết cái nào rau rừng nha. Dạ, rau cốc là rau thiên nhiên
rau gừng. Dạ. Với salad. Salad. Dạ. Là cái lá này lạ này. Đây là cải bẹ xanh. Cải bẹ xanh. Cái này lá cách ở dưới quê mới gỏi lên. Nhưng mà cái này lúc nào mình cũng có đầy đủ loại rau này luôn hay sao, hay có cái nào thiếu không? Dạ có nhiều khi hút rau ở dưới thì cũng hơi thiếu. Dạ. Lá cách. Dạ cái này là cát lòi. Cái gì? Cát lòi. Cát lòi à? Dạ. Cái này là trị đau lưng, nhức mỏi, tiểu đường, huyết áp. Wow. Dạ. Lá cách có trị gì không? Dạ không, có lá cách này em cũng chưa có biết. Dạ. Ở dưới quê thì mấy cái rau này có làm được cái món gì không? Dạ xào thịt bò. Xào thịt bò hả? Dạ. Rồi, trời ơi, đây nữa nè. Đây là lá quế. Lá quế ở ngoài rồi nè. Đây là giáp cá. Diếp cá. Đây là xóc xị. Xóc xị. Lạ quá. Xóc xị ăn nó thơm, ăn cái vị nó thơm, cái mùi xóc xị lắm. Rồi, anh cũng hai cái lá. Dạ đúng rồi. Đây là cốc hồi nãy em đã giới thiệu rồi. Đây là rau nhái. Rau nhái. Dạ. Đây là rau bò lá lớp á. Lá lớp hả? Dạ. Nhìn nó với lại cái tí tô giống giống nhau. Dạ. Đây là cải bẹ xanh ở trong. Quá trời rau đâu. Có rau răm nữa nè. Dạ, Có rau kinh giới nè. Kinh giới đây là rau húng lủi. Húng lủi chứ. Dạ. Húng lủi hay kinh dê nó giống nhau đúng không ta? Dạ đúng rồi. Cái này là cái nãy đúng không? Dạ đúng rồi, cái này là cát lòi. Lạ quá ha. Dạ. Này để xào đâu nấu canh hay gì? Dạ không, cái này anh cuốn, anh ăn bánh xèo cũng được, là dân miền Tây nó ăn bánh xèo, bánh cống là cuốn cái này luôn á. Này ăn bùi bùi giống như lá chuối chát mình vậy đó. Dạ. Quá trời rau luôn hết nha. Nó ăn nó thơm, nó bùi bùi, nó ngon lắm. Tổng cộng là em có tất cả bao nhiêu loại rau? 1, 2, Đếm. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Em có 12 13 loại rau. Rồi salad với cải bẹ xanh nữa. 13 14 loại rau á. Quá trời luôn. Trong cái rau này là rau cuối cùng nè. Rau nào là khó có nhất, khó kiếm nhất? Dạ mấy rau này nè. Rau này ở dưới đây không có, ở dưới quê mới có, gửi lên mới có. Rồi cũng tùy đúng không? Dạ đúng tùy rồi, lúc sẽ có. Rồi. Rồi. Ok. Rồi cả nhà ơi, chị Phượng đổ cái này là khoai môn nha cả nhà. Wow. Ủa cái khoai môn này là sao vậy chị Phượng? Cái hôm này sắc nhuyễn rồi phơi khô. Phơi khô hả? Ồ. Để chiên bánh thôi nó giòn á. À. Chứ mình không có xài cái loại mà giống như là khoai môn là bào khoai môn tươi. Cái này mình bào ra xong mình phơi. Phơi là mình chiên lên ăn cái bánh nó cứ giòn. Wow. Nếu mình để tươi á làm nó mềm. Quá trời. À. Rồi. Một ngày mình bán là cái này là mình phải sử dụng bao nhiêu ký khoai môn? 30 kg. 30 kg. 30 kg tươi á, còn nó phơi khô lại. À, cái rồi thôi lại. Cái này là ở dưới sa đéc mình chuyển lên hay sao? Đúng rồi. Nhìn không có biết khoai môn. Nhìn lại. Tại cái tươi thì nó sẽ có những cái đốm đốm. Rồi bây giờ cái này nó sấy khô rồi. Rồi bây giờ cho em nhờ chị Phượng mình chia sẻ một tí xíu. Đậu xanh em thấy như có nơi á, người ta sao cái hộp nó lại nửa không là như thế nào? Nên mình xài nguyên hộp. Đậu xanh này xài nguyên hộp, mình phải luộc cho nó mềm để mình ăn cái nó béo. Dạ. Nhưng mà mình lựa là cái hạt đậu xanh là lúc nào chị? Mình luộc mình canh cho nó vừa tới thôi. Dạ. Để ăn dưới lên cho nó mềm, nó béo, không thôi là nó cứng. Nếu mà luộc nó sẽ còn chưa có bung ra như vậy là cái hộp xanh nó sẽ cứng. Dạ. Thông thường em thấy cái lúc mà em thấy có nơi cái hộp đậu xanh nó lại nó nửa hết là do cái máy hay là do tự thì nó? chắc hơn đó là người ta xài đậu xanh gì? Đậu xanh cà. Vậy á thì Còn này em xài đậu xanh hộp. Dạ. Rồi. Mời cả nhà chúng ta xem cái công đoạn chị làm cái chiếc bánh cống nha. Đó, cái mà mọi người đang xem chính là cái cống đó. Nó cũng là cái tên gọi là do cái hình thức nó giống như cái gì, cái đồ cà phê á, nhưng mà nó sâu hơn. Đây, dùng là bột. Một con tôm. Đặt vô trong cái chảo. Mình chỉ để nó vậy thôi, mình không có để nó ngập qua hả gì? Nó vừa ấy thì đổ thêm dầu.
Đây, đầu tiên là một lớp đậu xanh, thịt heo. Thịt heo này mình có phải nêm gia vị gì thêm không? Dạ có, củ hành tím, tiêu. À, mình trộn á. Dạ. Khoai môn. Tôm vô rồi chị mới chan thêm một lớp nữa. Sa đéc nó khác với Sóc Trăng chỗ nào vậy? Có khác nhau nhiều không? Của Sóc Trăng chưa hả? Đấy. Một cái hiện nay là mình bán là với giá là 16.000, là bao gồm rau, nước mắm. Dạ. Cái thịt này chị Phượng mình có phải lựa cái loại cái thịt nào như thế nào không chị Phượng? Cái này thịt nạc bằm. À, mình xài nạc. Cái này có nghĩa là mình mua thịt nạc lọ rồi mình xay. Dạ. Nó ra thịt đỏ. Dạ. Còn tôm là tôm thẻ. Tôm thẻ. Cái đó là tôm với thịt thì mình mua ở đây hả? Dạ. Dạ đúng rồi. Quan trọng nhất là cái khâu này nè cả nhà. Cái khâu mà làm bột này cũng rất là quan trọng nha. Bột này chắc mình nhờ người ta xay chứ ở đây mình đâu có cái máy xay nè. Em mua bột người ta làm bột mà về bằng bóp bằng tay á. À. Chứ không phải là cái bột mà trong cái gói mà nó đóng sẵn 400g mà bột gạo cái loại đó không có độ bánh ngon. Bột này là bột gạo giống như là ở dưới quê á. Sử dụng bột gạo ở dưới quê luôn. Ngon không là nhờ cái bột đó cả nhà. Rồi hãy làm tới cả nhà có thể xem làm 4 chảo. Thì như vậy là một buổi là mình bán là đến chiều tối là bao nhiêu ký bột thôi, làm ra được bao nhiêu cái bánh này hả? Một bình hàng khoảng 16 kg, khoảng 800 cái bánh. 800 cái. Hàng ngày coi như bán tầm đó đúng không? Có ngày ngày nhiều ít nhiều khi có bữa thứ bảy chủ nhật thì khách đông hơn. Dạ, thì cũng cho trung bình là một ngày đến 500. 1.000 cái, gần 1.000 cái. Đây là nó vô khuôn, xong rồi bên đây cô là chiên ra bánh. Ồ. Bên đây là vô khuôn nè, bên đây là cô chiên là ra bánh. Là phải chiên thêm lượt 2 vậy hả? Đúng rồi, phải vô khuôn này rồi chiên ra đây mới ra được cái bánh rất là ngon. Dạ. Thấy không? Rất là ngon. Đó, cả nhà nhìn cái bánh nè. Nó sẽ có cái màu vàng nâu. Rất là hấp dẫn nè. Rất là hấp dẫn. Rất luôn. Đó, anh này bắt đầu vô đậu xanh là tới thịt, thịt là tới môn rồi mới bột rồi mới con tôm. Nó từ trong đoạn. Vì sao mình phải chan từng lớp thôi cô? Tại vì đang cho cái thịt nó chín, cái nào nó chín trước mình phải cho nó chín trước, cái nào nó cần chín sau mình phải cho nó chín sau. Dạ. Đây, mình phải cho qua đây nè. Nói chung không làm không biết, tại nhìn thì thấy con thấy sao cũng để con tôm lên sau hay trước thì chan thì lát cái bột nó cũng thấm mà này sao phải làm hai lượt. Môn cho nó chín, nó nắng cho nó chín môn để môn nó sống. Đó, ít bột nè. Nhiều khi sợ, nhiều khi để con tôm lên chan lên thì nó sẽ không thấm xuống tới hết dưới. Lại rút ra bánh con tôm mình có thể nó rớt ra. Nó nổi lên. Khi mà vô thành cái bánh mình chiên thành là con tôm nó sẽ nổi lên như thế này. Dạ. Thấy không? Nó rất là ngon, rất là hấp dẫn, cái con tôm rất là hấp dẫn. Thấy chưa? Đó, mình lên giờ là con tôm. Thấy chưa?
Mình chiên xong ra là con tôm nó hấp dẫn hết trơn. Là con tôm nó nằm ở trên này. Cái khâu cái cống là mình mất bao lâu rồi mình qua đây mình chiên thêm bao lâu nữa cô? Thì mình chiên khi nào mà vàng cái bánh khoảng 5 phút. 5 phút là cái bánh nó vàng rồi. Đó. Là tự nó có hay là cô đổ ra được luôn, nó tự rớt hả? Không có, mình phải dùng cái này. Dùng cái này để lấy cái nào nó chín nó vàng rồi cái này tôi không. Ví dụ như nó như vậy nè, mình phải quay cái này. Dạ. Đó, cho quay về này nó xong rồi mình mới đổ ra cái khuôn được. Đó, nó ra cái bánh đó mình mới về. Cô đâm mình đâm ở dưới để cho nó chín bên trong. Chín từ trong ra luôn. Có nhiều công đoạn. Đó cả nhà, bây giờ trời lạnh mưa ha, quay đồ chiên cho hợp lý. Cái món này là cái công đoạn này là nhìn nó mới bắt mắt hấp dẫn nè, nó sôi cứ cách bao lâu thì mình sẽ đổ mình thấy nó vàng rồi, nó chín miệng là bắt đầu mình phải chạy nó ra cho nó vàng. Dạ. Mình làm rồi dầu là mình sẽ đổ thêm vô hả cô, hay là mình sẽ phải bỏ? Nó cạn rồi cái bắt đầu nó hơi đen là mình bỏ, mình thay dầu khác. Dạ. Đâu có xài về dầu này hoài. Dạ. Cái dầu đây nè, cái bình dầu nè, nhờ chị cầm lên. Mình xài dầu đó đó. Dầu good gì? Good meal hay như là tưởng 11. Lên bánh nè cả nhà ơi. Đó, quá trời luôn. Mấy giờ trưa là mình bắt đầu mình 11 giờ rưỡi là bắt đầu có bánh rồi đúng không? Wow. Nhưng mà cho em hỏi cái này, ví dụ mình giờ mình đã để như vậy nè, nó nguội rồi người ta mua, mình có cần phải chiên lại không? Đúng rồi, em phải chiên lại cho nó chiên thêm một lần nữa. Đó. Nóng hổi luôn. Nóng hổi. Đây cái bánh này. 16.000 một cái. Rất là nhiều công đoạn để ra được một chiếc bánh nha cả nhà. Này là mình đã bỏ giấm nuôi nha. Giấm nuôi nhà, giấm tinh khiết. Dạ. Rồi cái đường cắt giấm vô. Thành một cái thau dừa chua tuyệt vời. Ngon ơi là ngon. Đó, thơm phức luôn thấy chưa? Mua giấm ở ngoài đâu có thơm. Là ăn độc hại nữa. Gọi đó là gọi là giấm tinh, gọi là giấm nuôi. Dạ. Thơm dễ hại. Đó, cả nhà nãy giờ xem thấy sao? Hoành tráng không? Hấp dẫn không? Từ rau cho tới cách làm bánh đầy đủ chi tiết ha. Cái này thường may mắn là ở trên thành phố khó để mình quay, thường về mấy cái này về quê thì mới nhiều. Không nghĩ là có ở Sài Gòn có một cái nơi mà làm số lượng lớn như vậy để chia sẻ cả nhà. Rồi, thôi bây giờ mình ra mình gọi một phần và mình ăn thôi. Đây, 16.000 một cái, Phú lấy 10 cái nha cả nhà, cho nó đầy đầy. Cắt ra hết. Bánh mang về em có cắt luôn không? Đúng, em có cắt luôn. Ví dụ mà khách yêu cầu không cắt thì em để nguyên. Rồi cắt rồi vậy cho khách dễ ăn đúng không? Cho khách dễ gói đó, làm 4 đó. Xong nước mắm, đồ chua đây. Múc ra đúng không? Múc vô cái chén. Đây, nước mắm, tỏi, ớt. Cho anh thêm miếng tỏi đi. Dạ ok. Đây. Đó. Tùy khách, có nhiều khách người ta cũng thích ăn tỏi nhiều. Dạ. Ok luôn. Đây là cái phần rau này là của bao nhiêu cái vậy em? Dạ 4 cái à. 4 cái. Ra 4 cái vậy nha. Còn đây phần rau 10 cái nè. Của mình. Rồi, xong rồi cả nhà ơi. Bây giờ Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh cống hoặc là bánh cống. O và O nó vẫn đúng nha cả nhà.
là do mỗi vùng miền này mình gọi quen thôi. Đây 10 cái 16.000 một cái nha. Bây giờ mình nhìn cái phần bên trong nè. Đó, thịt, đậu, đó, nóng hổi luôn. Thực ra hồi lần trước thì Phú có quay cái món này thì mình thấy là cũng có nhiều người nhận xét là một chiếc bánh này với giá là 10 mấy ngàn một cái thì nó cũng là đắt, nhưng mà chúng ta phải suy đi nghĩ lại thì ở đây là ở Sài Gòn và một chiếc bánh này chúng ta có thể ăn được 4 lần và kèm với rau với nước mắm nữa, thì nãy giờ mọi người cũng thấy được cái quá trình chuẩn bị để ra một chiếc bánh rồi thì nó cũng hợp lý, nó cũng không có hẳn là mắc lắm đâu nha. Đây ăn không trước nha, trời ơi nó nóng. Nóng hổi luôn cả nhà ơi. Dám ăn rồi nè. Giòn. Nóng quá. Thổi vừa sơi. Nóng ăn đã rồi đó. Giòn rồi đó. Em rất tôm. Bánh giòn hết, không có bị gắt dầu nữa nè. Khoai môn với đậu xanh bùi và cái thịt nó có một chút gia vị á, nó tạo vẫn có hương vị, không cần chấm. Trời, mình để nguội xíu nữa nha, mình cuốn mình tách ra lấy mấy cái phần tách ra. Để nó nguội tiếp ăn tiếp nha. Ngon quá. Giờ mình ăn rau nha. Rau không. Bông mày lạ mới thấy lần đầu. Đây mọi thứ như lá cách thì phải đó. Này lá xá xị. Nhiều tên quá. Thì chia sẻ thêm cái này cho nhà, nếu mà mọi người mà thích về rau rừng á, có thể mua lẻ rau cũng được với giá là 50.000 một ký. Mình có thể lấy đầy đủ loại, còn cái loại nào mình không lấy thì cứ 50.000 một ký đầy đủ loại. Nãy Phú mới thấy có một chị mua cho nên mình nắm nếu có dư á, nãy con mới nói. Nếu có dư. Đó. Ngon à. Nhìn đã rồi nha. Có đã. Lá bùi bùi. Lá nhìn giống cái lá gì nè, nhìn phía sau á, cái lá lục bình phải không, giống lục bình phía sau. Nhà mình cũng hay trồng cái dòng đó nữa nè. Thơm không? Nó sắc thị thơm. Khoai môn ăn giòn, nhờ khoai môn mà sấy khô á, cắn lên nó tạo thêm cái độ giòn như nóng hổi bốc khói luôn. Mình lấy mấy miếng có tôm có thịt nha, ăn nó đầy đủ. Tiếp phải ý là lấy cái này, lấy rau này từ đây cho một lá xá xị vô ăn cho nó thơm. xá xị với tô giống xá xị bình đúng không? Không, dĩ nhiên không rồi, hao thôi. Một ít cải bẹ xanh cho nó có gọi là wasabi là từ cải bẹ xanh nha. Cay lắm chứ hả? Nó có thêm cái mùi hăng sọc lên. Một ít rau răm cho có vị the. Đó, đầy đủ mùi vị nha. Cuốn đi bạn. Mỗi một loại rau. Cái tay hay làm đây bạn? Đây, cái tay hay làm, trời ơi đẹp. Đây, cái này mới là kích thích. Nhiều. Bữa nay sẽ lỡ cả nhà nha. Bữa nay mưa gió quá, tóc lãng tử xíu. Hợp lý. Trời, nước mắm tỏi chua ngọt, nó đỡ nữa. Rồi, luôn hả? Ghê vậy? Giòn của bánh. Đâu? Đó.
Giúp cái nữa hả bạn? Cái nữa. Ăn dữ đi. Ngon quá. Quay cảnh ăn nhiều nhiều cho mọi người. Bây giờ Cái tô không? đó. Cái lá này. Đó, từ cái lá này nó nhỏ quá. Cái rau salad này nhỏ quá. Đó. Đó. Lá cái gì? Lá cóc. Giờ mình thêm cái vị chua chua từ lá cóc. Đó. Kinh giới. Ủa gì? Húng. Rồi nhiều quá ở nhà ơi. Thơm. Còn thiếu cái gì? Diếp cá nãy giờ chưa ăn diếp cá, Phú thích nhất là ăn diếp cá. Diếp cá thì mình thấy nhiều người không có quen ăn. Sẵn tiện chia sẻ ra cái này bữa hồi coi thấy cho mấy bạn mà bị cái da mình nó nổi á, thì thấy là chị là lấy cái diếp cá này về dầm nó thoa mỗi ngày á, là mặt da láng mịn. Không, mình không có xài nha cả nhà. Nhiều lắm vậy. Quá trời. Trời ơi, ăn rau mà vậy nó mới ngon. Thế tay hay làm nữa. Rồi thêm cái này nữa rồi. Dứt điểm miếng này luôn nha cả nhà. Rồi lần rau không luôn. Đó. Đây này. Miếng nữa rồi. Miếng nữa. Đó. Mát không? Mát. Quan trọng là khi mà mọi người cắn vô á, có nhiều tầng hương vị lắm. Ngoài cái giòn, cái vị cháy của con tôm, rồi lớp vỏ giòn của con tôm á, mùi khói, rồi vị bùa của đậu xanh ngọt. Cắn vô nữa là những cái tầng hương vị rau đầy đủ. Mỗi một loại rau là nó có một cái vị khác nhau, rồi đó nó kết hợp lại. Nghe thèm ha cả nhà. Thèm khó tưởng tượng lắm á, cắn vô mới tưởng tượng được. Đó. Tuyệt vời luôn. Tuyệt vời. Cũng là trời mưa mát ăn nó có giấc. Rồi, ok luôn. Xin phép cả nhà nha. Lụm. Mở miệng hết cỡ oversize nha. Ủa đúng không ta? Tự nhiên cái chế ra từ oversize. Đồ ông ngố dữ quá. Mát tay. Rồi. Đó. Dứt thôi. Mọi người nha. Rồi. Rau răm rau quế rồi lại tìa tô quá trời rau. Nó hơi sai chữ một xíu rồi nha. Rồi. Nói chung là ngày hôm nay thì trong tình hình thì bối cảnh hiện tại, nhưng mà vẫn có thể chia sẻ được cho mọi người một cái nơi bán một cái món ăn rất là mát, và rau thì nó sẽ có trị về bệnh nữa. Thì hy vọng là ai ở nhà chúng ta không có tiền ra thì cũng có thể alo đặt bánh này về. Nhưng mà nếu mà ai ở xa quá mình sợ cái phí ship nó hơi cao nha. Ở đây thì vỏ bánh giòn. Món này thì chắc chắn là phải có ít nhiều cũng phải có dầu rồi, nhưng mà một cái nếu cá nhân mình ăn thì chắc là mình ăn cũng được 4 cái, tại vì ăn nó không có ngán khi mà chúng ta cuốn với rau, chấm với cái mắm tỏi ớt nữa, quá xá là tuyệt vời luôn. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Chính ra. Ôi.